Xin chào các bạn, nếu như đang tìm một món canh dễ ăn, có độ thanh ngọt dễ chịu, vừa có rau vừa có thịt thì các bạn thử nấu canh cải thảo thịt băm nhé. Canh ngon, ngọt dịu, ăn cảm giác rất nhẹ nhàng. Nguyên liệu của món canh này thì đơn giản thôi, gồm có cải thảo, đây là nửa cây, thêm thịt lợn băm, hành khô băm nhỏ và một ít nhánh hành lá sắt nhỏ cùng với các gia vị nêm nếm thông thường, như mình thường dùng là bột nêm và bột canh. Đầu tiên thì mình sẽ ướp thịt băm đã, để cho thịt nó có cái độ đậm đà một chút. Ở đây mình dùng là 150g thịt nạc vai, băm nhỏ vừa thôi. Thì mình ướp cùng với một thìa cà phê bột nêm. Dùng nạc vai thì thịt nó sẽ có cái độ ngậy và khi nấu thì ăn không bị khô nhé. Cải thảo thì mình sẽ tách bẹ ra, vì cái phần bẹ trắng ở bên trên ấy nó sẽ cứng hơn so với phần thân lá, nên khi mà nấu canh thường thì mình sẽ xắt riêng hai phần này ra. Các bạn cứ xắt thái nhỏ để nấu canh nhé. Rồi mình để riêng cái phần bẹ trắng và phần thân lá. Rồi mình đem ngâm rửa nước muối sạch sẽ rồi vẩy cho khô nhé. Khi mà nấu canh thì các bạn phi thơm hành băm với một ít dầu ăn, hoặc nếu có mỡ lợn thì nấu cho thơm nhé. Hành vàng thơm rồi thì mình sẽ trút thịt băm vào, đảo xào thịt ở lửa nhỏ để cho thịt nó không bị cháy. Xào đến khi mà thịt chín hẳn đã, rồi mình sẽ cho nước vào để nấu canh. Thường thì mình sẽ dùng nước nóng luôn để canh nhanh sôi và cái phần thịt băm nó không bị bã thịt, bị khô thịt ấy, do nấu quá lâu. Nay nấu cho 4 người nên là mình sẽ dùng 1,2 lít nước là vừa. Mình sẽ tăng nhiệt độ lên cho canh nhanh sôi nhé. Và khi nước canh sôi rồi thì mình cho cái phần bẹ trắng vào trước. Mình nấu phần này trước cho nó chín tái đã, để lát nữa khi mà cho thân lá vào là hai phần này nó sẽ chín mềm đồng đều nhau, để tránh cái tình trạng là cái phần bẹ trên ấy thì nó sượng, trong khi mà cái phần thân lá thì nó lại bị mềm quá hoặc là nhũn quá. Mình sẽ hớt bỏ bọt cho nước canh nó được trong, và khi canh bùng sôi lại thì mình thả cái phần thân lá vào, khuấy đều và nêm nếm gia vị vừa ăn. Nhưng mình hay nêm thêm bột canh này, một ít bột nêm và ít bột ngọt. Các bạn cứ nêm nếm vừa ăn là được nhé. Và mình sẽ nấu thêm khoảng gần 2 phút nữa là rau cải thảo sẽ chín. Mình cho hành lá vào, đảo đều là xong rồi. Tắt bếp và cho canh ra bát nhé. Canh cải thảo thịt băm thì rất ngon, rau mướt mềm, thanh ngọt dễ ăn. Thịt nạc vai băm thì nó có cái độ ngọt và có độ giòn ngậy. Món canh này ăn rất dễ chịu, khi ăn thì mình hay ăn kèm với thịt rang hoặc là cà muối giòn thì rất ngon miệng và tốn cơm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau của Cúc Béo ạ.